Hello! Welcome back to our lesson. Today we are going to study a lesson of writing. But first, let me ask you a question. What do you do before you buy anything? And you can take a look at these photos as a clue. Chào mừng các em đã quay lại với bài học ngày hôm nay. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học bài viết. Và trước tiên, cô muốn các em hãy trả lời câu hỏi sau đây. Các em thường làm gì trước khi mua một thứ gì đó? Và chúng ta có thể nhìn trên màn hình có những bức hình coi như là gợi ý nha. Have you ever heard of the word forum? That is also the main topic of our lesson today, an internet forum post. Now let's look at exercise 1, page 69. What is an internet forum? It is an online site where people can post comments and read about particular subjects. Như vậy, forum là diễn đàn. Have you ever contributed to one? If so, what type of forum was it? Why did you contribute? Các em đã bao giờ đóng góp một cái gì đó vào một diễn đàn nào chưa? Và lý do là gì? Now let's look at the strategy, the writing strategy on page 69. Each point in the task will ask you to do a different thing, such as describe, recommend, relate, express an opinion, or suggest, and etc. Read the task carefully and make sure that you understand exactly what you are being asked to do. Như vậy, trước khi làm bài viết, chúng ta cần đọc kỹ đề và xem là đề bài đang yêu cầu chúng ta làm gì. Mô tả, bình luận, giới thiệu hay là đưa ra ý kiến, vân vân. Now let's look at the task in exercise 2. Identify the verbs in each point that tell you what to do. You recently bought a new computer. Write a forum post in which you describe your experience of using the computer. Compare it with another one you have used. Present the opinions of people who think teenagers rely too much on computers. And ask other contributors to react to your post. So we can see that the verbs here are describe, compare, present, and ask. Như vậy các em thấy những động từ yêu cầu chúng ta cần phải làm gì trong bài viết này, đó là describe, mô tả, compare, so sánh, present, trình bày, và ask, yêu cầu. Now let's focus on exercise 3. Read the forum post. Did both writers cover all 4 points in the way described in the task? Explain your answers. I'll give you a few minutes, or you can pause the video clip to read by yourself. So we can see that in the first post of Sam 245, how many points did the writer include? So the first one, describe your experience using the computer. It is in paragraph 1. Right? And for comparing it with another computer you have used, it is paragraph 2. And then present the opinions of people who think teenagers rely too much on computers. We have paragraph 3. And the last one, ask for a reaction, is also the last paragraph. Như vậy các em thấy ở bài post đầu tiên, tác giả đã đưa ra được 4 ý theo như đề yêu cầu, lần lượt ở 4 đoạn theo thứ tự trong bài post. Now let's move on to the second forum post of Holly XX. So the first point of the task is describing your experience of using the computer. Your experience. Như vậy đề bài yêu cầu ở ý thứ nhất là chúng ta phải mô tả được trải nghiệm sử dụng máy tính. However, let's look at paragraph 1. The writer only describes the appearance of the computer. Tuy nhiên ở đoạn số 1 thì bạn post bài này chỉ tập trung về appearance của chiếc máy tính, vẻ ngoài của chiếc máy tính. Như vậy chúng ta thấy điểm số 1 chưa đạt yêu cầu. Second point, compare it with another computer you have used. So we can focus on paragraph 2. Yes, it is about comparison.
The screen was much smaller. The operating system was old. Vậy chúng ta thấy ở đoạn 2 bạn này đã so sánh được giữa máy tính cũ và máy tính mới. The third one, present the opinions of people who think teenagers rely too much on computers. Như vậy ở điểm số 3, chúng ta phải trình bày được ý kiến của mọi người, của những người khác về chuyện teenagers phụ thuộc rất nhiều vào máy tính. Tuy nhiên, ở đây các em có thể thấy được bạn này đã tập trung vào đoạn số 3 ở những ý như là I agree that and I don't really think that. Như vậy ở đây là personal opinion, là ý kiến của người viết của bạn này, chứ không phải opinions of people. Như vậy ý số 3 cũng chưa đạt. And the last one, ask for a reaction. What do you think? Do you agree with me? What's it like? Như vậy ở đoạn 4, chúng ta thấy bạn này có hỏi mọi người nghĩ gì và có đồng ý với mình hay không. Thì đây là kêu gọi về hưởng ứng bài post của mình. Như vậy ý số 4 đã hoàn thành. Let's move on to exercise 4. Learn this box, concession clauses. Bây giờ chúng ta sẽ qua bài tập 4, Learn this box, đó là về concession clause, mệnh đề nhượng bộ. We use it to make our arguments more balanced. And we use although or even though to introduce a concession clause. And this clause can come before or after the main clause. And we can also use in spite of or despite to express concession. However, you need to use a noun or a verb ing after that. Như vậy chúng ta sẽ sử dụng although hoặc even though cộng với một mệnh đề để thể hiện sự nhượng bộ. Tuy nhiên chúng ta vẫn có thể sử dụng được cụm khác, đó là despite hoặc là in spite of để thể hiện sự nhượng bộ. Nhưng các em nhớ cho cô là despite và in spite of chúng ta sẽ cộng danh từ hoặc là verb ing. Now let's underline a few more examples of concession clauses in the two forum posts. Here we have although it was powerful, despite its small size, despite the fact that I got it secondhand on eBay, and although I don't really think it's a serious problem. So we can see that we can use despite the fact that in a clause. Như vậy despite và in spite of chúng ta sẽ sử dụng với noun hoặc là verb in, và chúng ta có thể sử dụng được với cụm the fact that cộng với một clause. Now let's take a look at the grammar builder section on page 124. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn sang phần grammar builder ở trang 124 nha các em. Complete the sentences with despite, in spite of, or although, even though. So number 1, we have a clause, so that means although or even though. Number 2, the danger, so despite, in spite of. Chúng ta có danh từ, như vậy sẽ sử dụng despite hoặc là in spite of. Number 3, many teenagers cannot do it. A clause, so although, even though. Number 4, having large amounts of homework, having verb in, so despite, in spite of. Ở câu số 4 chúng ta có động từ ở thể verb in, như vậy chúng ta sẽ sử dụng despite hoặc là in spite of. Number 5, you don't do exams, so although, even though. And last one, it's easier when you are young. A clause, so although, even though. Well done. Now, vocabulary builder describing computer equipment on page 110. So match A to F with 1 to 6 and G to L with 7 to 12. You can pause the video clip, do it, and then come back to check the answers. Bây giờ các em hãy làm bài tập 2 trang 110 của phần vocabulary builder nhé. Hãy dừng clip lại, làm bài và sau đó quay lại đây check cùng với cô. So number 1, operating system. 2, all-in-one desktop. 3, wireless mouse. 4, widescreen display. 5, battery life. 6, hard drive. 7, flash drive. 8, graphics card. 9, antivirus protection.
10. Spam filter. 11. Trojan horse. And the last one, search engine. Good job. Now let's look at the meaning of the words. So we have operating system, a set of programs that controls the way a computer works and runs other programs. Hệ điều hành. All-in-one desktop, màn hình tích hợp hoặc máy tính tích hợp. So a desktop that has many functions. And a wireless mouse, chuột không dây. So we have widescreen display, màn hình khổ rộng. And then we have hard drive and flash drive. Hard drive là ổ cứng và flash drive là ổ cứng di động hoặc là ổ USB. And here we have graphics card, card màn hình, card đồ họa. Antivirus protection, những phần mềm chống virus. And then we have search engine, những công cụ tìm kiếm như là Google, Yahoo hoặc là Bing. We have spam filter, a program that can leave out unwanted emails. Spam của chúng ta là thư rác và spam filter tức là bộ lọc thư rác. And then Trojan horse. So we can see that the horse that carries something that is harmful to the computer. Vậy Trojan horse là mã độc hại. Now exercise 3, complete the sentences with compounds from exercise 2. Number 1, we have an all-in-one desktop. Number 2, we have battery life, tuổi thọ của pin. So we have to keep recharge it. So we recharge the battery, right? Chúng ta sạc pin. Vậy câu này liên quan tới tuổi thọ pin. Number 3, I'll copy lots of songs onto a flash drive so you can load them onto your computer. Như vậy, chúng ta chép vào ổ USB, right? Number 4, you can stop most unwanted emails if you install a spam filter. Unwanted emails. Như vậy chúng ta có spam filter. Number 5, you use a search engine. So we have keyword and then press enter. Number 6, you need a good, if you want to play games, and fast-moving and detailed images. Như vậy, chúng ta cần hình ảnh đẹp, thì chúng ta sẽ cần graphics card. Number 7, helps to protect your computer from hackers. So, antivirus protection. Như vậy, chúng ta có phần mềm chống virus để chống hacker. And the last one, we will have Trojan horse. So, mã độc hại. Now, exercise 5. Let's read the task and identify the keywords in the 4 points. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn vào bài 5 trang 69. Các em hãy đọc đề bài và tìm ra những từ khóa để cho thấy đề yêu cầu chúng ta cần phải làm gì. So we have described the tablet and its features. Vậy chúng ta sẽ mô tả máy tính bảng và những chức năng của nó. We give other contributors brief instructions. Như vậy chúng ta sẽ đưa hướng dẫn cách sử dụng. And then we give opinion. Chúng ta sẽ nêu ý kiến. And we explain how it helps with your schoolwork. Chúng ta sẽ giải thích xem nó giúp ích mình như thế nào. Now, your turn. Let's brainstorm ideas for each of the 4 points in the task and exercise 5. Bây giờ chúng ta hãy lập dàn ý, lên ý tưởng cho những 4 điểm mà đề yêu cầu của bài tập số 5 nha. And moving on to exercise 7, I want you to write your forum post about 100 to 120 words. And remember to cover all 4 points, to use 1 or 2 concession clauses, and check the grammar and the spelling. Bây giờ các em hãy viết cho cô một bài post trên diễn đàn từ 100 tới 120 chữ cho đề bài ở bài tập số 5. Và nhớ là hãy kiểm tra xem mình đã bao gồm được 4 ý đề cho hay chưa, đã sử dụng được ít nhất
1 hoặc 2 mệnh đề nhượng bộ hay chưa, và mình đã kiểm tra ngữ pháp cũng như chính tả hay chưa. That is another fabulous lesson. Thank you so much for tuning in, and I will see you in the next unit.